Milana thường đọc sách và chơi bóng rổ. Mời các bạn cùng chào mừng chị Polina Golick đến với YS ngày hôm nay ha. Thì bài giảng ngày hôm nay của chị sẽ hướng chúng ta đến một cái cách nhìn mới dành cho môn toán. Nó không đáng sợ như chúng ta nghĩ và nó cũng gần gũi với chúng ta rất nhiều. Rất là thú vị, vô cùng thú vị. Qua cái cách thể hiện của Melana thì mong là mọi người sẽ cảm nhận được điều đó. Và ngày hôm nay thì cũng chào mừng bạn Nguyễn Trần Phúc Duy đến từ trường The New School tại New York sẽ giúp chương trình đảm nhận phần phiên dịch. Okay, it's my great joy to welcome to YS my beloved friend Polina Golick. She is finishing up her PhD in mathematics at Purdue University and plans to pursue jobs in academia after graduation. She strongly believes in her students and the power of teaching, and that's how we became quite close to each other and talk a lot about how to empower students, especially female students in STEM. So when she's not doing research, she enjoys reading and playing basketball. With today's talk, she would persuade you to see math in a very different way, as math is all around us and is not as scary as you think it is. I'd also like to welcome Albert or Yi, a master's student from the New School, New York, and Albert will be the interpreter today. Milena, whenever you're ready. Okay. Let's see. I just shared my screen, right? Yeah. Ok, trước khi bắt đầu thì để check một tí ha. Các bạn nghe anh nói rõ không? Okay, did you hear me well, Milana? Yeah. Okay, that's good. Thank you. Okay, I think it's working. Can everyone see that? Mọi người có nhìn thấy cái slide này của cô không? Okay. Guess I should wait. We'll start in a minute. Okay, great. So I first want to thank the organizers for inviting me to speak today. I'm really excited to speak. I hope this is really fun and informal. Hôm nay xin cảm ơn ban tổ chức đã mời mình đến đây tham dự chương trình. Thật sự là mình rất là hứng khởi và mình mong là cái bài thuyết trình của mình sẽ thật sự thú vị và khiến cho mọi người cảm thấy vui. Đặc biệt là những thông tin của nó thì lại rất gần gũi chứ nó không cao xa. Okay, so my goal is to rethink everything you know about math. Okay, so I want to first start off by asking you guys some questions. So, mục tiêu của cái bài hôm nay là sẽ giúp cho các bạn có một cái nhìn mới mẻ, có một cái tư duy hoàn toàn mới về môn toán. Nhưng mà trước tiên thì mình có một số câu hỏi muốn đặt cho các bạn. Okay, so on my worksheet, I asked, why is math hard in your experience? So I want you guys to think about, do you like math? And if not, why? And why is it hard in your experience? Câu hỏi đầu tiên mình muốn hỏi các bạn là các bạn có từng nghĩ rằng môn toán khó hay không? Các bạn có thích môn toán hay không? Nếu thích hay không thích thì lý do là tại sao? So does anyone like math here? I mean, just by a show of hands. Nếu bạn nào thích môn toán thì cứ giơ tay ha. Let's see in the chat. Okay, so someone answered lots of equations to remember, or too many equations. What else?
Mình thấy câu tin nhắn của các bạn ha, có quá nhiều công thức phải nhớ, nhiều thứ phải nhớ quá. Còn chuyện gì mà các bạn thấy khó môn toán nữa không? Okay, Thu Hà in the chat box he said mathematics is interesting but also very difficult. Difficult, okay. So does anyone have any more reasons of why it's difficult besides the equations? Có ai còn lý do nào ghét để mình ghét môn toán ngoài những cái phương trình, những cái công thức hay không? Okay, it's difficult to understand. Mhm. Okay. No application in life. Hopefully I can change that after today. That's my goal. Hy vọng là sau buổi hôm nay mình sẽ thay đổi quan điểm của các bạn môn toán ha. Môn toán nó không hẳn là nó không có ứng dụng trên thực tế. Okay. Unless anyone else has any more questions, I'll probably just go on from here. Let's see. Someone else said in the chat. What did they say? It's a logical subject, but also quite abstract. Okay, abstract. Okay. It's not really practical. It's just Okay. numbers. Okay. Okay. Good. Thank you for responding. So yeah, when most people say is I'm not good at math or math is memorizing, right? And there's no connection to the real world, which is what you've all said in the chat. Đúng là nhiều người thì họ nói rằng môn toán á, thì có quá nhiều thứ phải ghi nhớ. Toán thì rất là khó, cũng như là nó không có thực tế. Nó cũng chính là những điều mà các bạn vừa ghi ở trong phần chat của mình. Okay, so let's first talk about ways to see math. Okay. Đầu tiên chúng ta hãy cùng bàn luận về cách chúng ta nhìn nhận môn toán ha. So one of the most common things about math is that you're taught in a way to see the problem and then just to copy the solution and move to a new problem, right? Có một cái quan niệm rất là phổ biến đối với môn toán, đó là các bạn khi mà đến trường các bạn được học là chúng ta nhìn thấy một vấn đề, các bạn có một giải pháp, sau đó các bạn cứ bê đúng cái giải pháp đó qua một cái vấn đề mới. Đó là cách mà các bạn học được ở trường, có phải không? Okay, and another way to look at it is just that you've been taught to memorize all of the steps, right? Một cách khác nữa là khi các bạn học môn toán thì các bạn được giáo viên yêu cầu là cứ phải ghi nhớ tất cả mọi thứ. So usually when you get to a problem on your homework, right? And if you've memorized the steps in class and the problem is different, then you're lost. Như vậy nếu mà các bạn cứ gặp một vấn đề, các bạn cứ ghi nhớ cách làm, sau đó các bạn làm trong bài tập về nhà hay là bài giáo viên giao và các bạn gặp một vấn đề mới, thì lúc đó các bạn lạc lối, không biết giải luôn. And so what we want to do is we want to understand math at a deeper level than that. And I strongly believe that math is not memorizing, okay? Theo chị thì chị thấy là cái việc học môn toán chúng ta phải hiểu môn toán ở một cái cấp độ sâu hơn, và môn toán hoàn toàn không phải chỉ có học thuộc lòng. So to make math easier is being able to see math in a new light. But how can we do this, right? That's really the question. Như vậy chúng ta có thể nói là môn toán thực sự nó sẽ dễ dàng hơn nếu các bạn nhìn nó ở một khía cạnh khác. Nhưng vấn đề là làm như thế nào để chúng ta nhìn nhận nó ở một khía cạnh khác. Okay. And so to re-see math in a new way, we're going to go through some simple examples. Để làm được việc đó thì chúng ta cùng xem qua một số ví dụ các bạn nha. Okay. So what concept can you relate to a stoplight? What math concept can you relate to a stoplight? Okay. Bây giờ các bạn đi ra đường, các bạn nhìn thấy một cái đèn giao thông. Vậy thì khi nhìn thấy đèn giao thông, các bạn nghĩ tới một khái niệm toán học nào nhỉ?
Since a Khái lot niệm of toán you học said nào? there's no application to the real world. Hẳn là các bạn đi học, đi ra đường cũng nhiều ha, chạy xe, ra đường gặp cái đèn đó thì nghĩ tới khái niệm toán học nào này? Các bạn có thể giơ tay hoặc các bạn có thể ghi trong phần chat ha. So does anyone, oh, sorry. So does anyone know? Có ai nghĩ ra gì chưa nè? Đèn giao thông và toán học. Think about how a stoplight works, right? So Các bạn nghĩ xem cái đèn nó vận hành như thế nào? someone said something. Okay, someone said just counting down. I don't know what the other person said. Give me a second. Oh, interesting. Mhm. Okay, someone said probability. Yeah, I don't it's know the it's first like three variable equation probability. Thu Hà said it's like a quadratic equation. Okay. Or in inequality, like bigger, smaller, or equals. Oh, I see. Okay. So close. I like the probability one too, but the problem with the probability is that you're equally red, yellow, and green can equally happen, right? Equally. Mình thì mình thích cái bình luận của các bạn. Có một bạn ghi là xác suất probability á, thì mình thấy cái đó cũng hay, nhưng mà có một cái vấn đề là khi mà nói tới xác suất thì giống như là màu đỏ, màu vàng, màu xanh, ba cái đó nó đều có xác suất ra như nhau. Okay, so close. So three variable equation. And does anyone have any other ideas? Nói chung là các bạn cũng gần đúng rồi đó. Có ai còn có ý tưởng nào nữa không? No? Okay, we'll just move on then. Okay, so the point about the stoplight is that when you see it, you know that there's only three options, right? Red, yellow, and green. Okay, And you know như this vậy is, khi các bạn... I'm sorry, I didn't get that. and you know it's in respect to time. Như vậy các bạn nhìn thấy một cái đèn giao thông á, các bạn biết ngay là mình chỉ có 3 lựa chọn thôi phải không? Đó là đèn đỏ, đèn vàng và đèn xanh. Và ba đèn này nó sẽ thay đổi tùy theo thời gian. So you know that when you're at the stoplight, you know that the stoplight is only depending on time, right? It's not depending on where the cars are, you know, in relation to the stoplight. It's just dependent on time. Như vậy khi các bạn nhìn thấy đèn giao thông thì các bạn biết là các cái option, những cái lựa chọn của nó, những cái màu của nó chỉ phụ thuộc vào đúng một yếu tố thôi. Đó là yếu tố thời gian, nó không phụ thuộc vào những yếu tố khác. Các bạn có đi xe gì thì cái đèn nó cũng vận hành như vậy thôi. And generally, when you're at the stoplight, the green is the longest, right? Usually, you would like the green to be the longest if you're in the car. Thường thì các bạn đi, nói chung là khi các bạn đi đến một cái đèn giao thông thì các bạn sẽ thường thấy là màu xanh là cái màu có thời gian lâu nhất. Nhất là khi các bạn ngồi trên xe thì các bạn luôn muốn màu xanh nó lâu. So what this relates to is a piecewise function. Như vậy các bạn thực ra các bạn nhìn thấy cái đèn giao thông như vậy, chúng ta có thể hình dung nó lại thành một cái hàm xác định trên các khoảng khác nhau. And hopefully a lot of you have seen this before. So why piecewise functions? Hồi đó các bạn có học mấy cái này chứ ha? Chắc là có rồi nha. Những cái hàm xác định trên các khoảng. Ví dụ trên một khoảng này ở trên trục số thì nó có giá trị như thế này. Cái khoảng khác thì nó là có giá trị như thế khác. In other words, why is it piecewise function and why is it not probability or quadratic or any of the other answers you guys gave, right? Chúng ta nhìn thấy cái hàm xác định trên các khoảng như thế này, nó rất là rõ ràng và thực ra nó không phải là những cái yếu tố mang tính chất giống như là tỷ lệ xác suất như là bạn hồi nãy có bình luận ở trong phần chat.
Okay. So the reason that it's a piecewise function is because, as we all know, there's three outputs, right? Red, yellow, and green, and it changes in respect of time. And so you would call this a set function. Như vậy chúng ta có thể thấy á là cái đèn giao thông á, chúng ta có 3 lựa chọn, là có 3 màu là đỏ, vàng và xanh, và nó thay đổi theo thời gian. Như vậy chúng ta có thể gọi đây là một cái hàm tập hợp, một cái set function. So if you were to graph of how a stoplight operates, this is basically what it would look like in the picture. Như các bạn nhìn vào đây, chúng ta thấy một cái biểu đồ này minh họa cái cách vận hành của cái đèn giao thông. Nhưng chúng ta biểu diễn nó dưới dạng một cái hàm. Thì chúng ta sẽ có màu vàng, màu đỏ, màu vàng ở Việt Nam, nhưng mà cái đèn ở đây thì bạn dùng màu xanh dương á, và đèn xanh, và cái trục ngang chúng ta có cái trục thời gian á, thì chúng ta thể hiện những thay đổi của 3 lựa chọn này theo yếu tố thời gian. So the whole point is that when you're learning piecewise functions in school, you're not making these connections, right? But in fact, they're very common. And a stoplight is a really good example of this. Như vậy quay lại á, khi các bạn học ở dưới nhà trường, các bạn học về những cái hàm xác định trên các khoảng, thì chúng ta chỉ học như vậy thôi, chúng ta không thực sự liên kết được với thực tế. Và trong khi trên thực tế á, những ứng dụng của cái hàm đó nó lại rất phổ biến. Và đơn cử chúng ta có một cái đèn giao thông như thế này. So hopefully now I've convinced you that the stoplight is a mathematical concept. Hy vọng là hy vọng là qua một cái ví dụ này thì các bạn có thể nhìn thấy là cái đèn giao thông thực ra nó cũng là một cái khái niệm toán học rất là cơ bản luôn ha. Okay, so let's look at another example. So here is another thing you see all the time, which are vending machines. Chúng ta sang một cái ví dụ mới ha. Ví dụ này thì chúng ta lại gặp một cái món mà rất là phổ biến, đặc biệt là các bạn ở thành phố á. Chúng ta có một cái máy bán hàng tự động. So let's do the same exercise. How can we rethink vending machines as a math concept? Chúng ta làm lại cái bài tập ban nãy với cái đèn giao thông ha. Lần này chúng ta áp dụng đối với cái máy bán hàng này. Các bạn có thể hình dung cái máy bán hàng này như một cái khái niệm toán học như thế nào? Think about what happens when you press the buttons. Hãy nghĩ tới lúc mà các bạn nhấn nút để các bạn chọn cái món đồ mình muốn mua đó. Các bạn có thể biểu diễn nó thành cái hàm được không? If you have any ideas, just put in the chat. Các bạn cứ có thể bình luận vào trong phần chat của mình ha. Duy Linh, equivalence, array. What was the first one? Equivalence what? Equivalent values. Oh, equivalent values, okay. And then after array, I don't know what they say. Okay. This means algorithm. Algorithm, if you want this substring, so if then, if with every x you get an y. Yeah, good. That's a really good answer. Cái bình luận của chị Thu Hà rất là hay ha. I also like the other answer. The cost is the function of the types of drinks. It's really good too. Ok. Tại Bùi Minh Đức, nếu mà chúng ta xem giá của cái món hàng đó là một cái hàm tương ứng với các món đồ uống mà mình muốn mua, thì chúng ta có thể đặt những cái loại đồ uống đó cùng là coi như chúng như là cùng một cái hằng số. Okay.
Okay, all of these are really good examples. Or what did someone say now? Thu Hà, the one who gets you the if then comment, she said, is it like reflection? Reflection. Okay. So what someone said about the if then statement and the X to the Y is a really good idea. Mhm. The That's variable each the variable- one. Okay, which kind of drink will match with the Mhm. variable? Okay, all of these are really good answers. Mhm. Thank you for answering. Ok, các bạn bình luận của các bạn rất là hay ha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Okay, so let's talk about it. Mhm. So the basic idea is that, well, I guess let's try making the vending machine into a math statement together. Let's do that. Như vậy chúng ta có một cái hướng tư duy khác như thế nào đây? Đầu tiên thì chúng ta hãy cùng nhau thử đặt một cái mệnh đề với cái máy bán hàng tự động này. So we'll set X to equal the buttons and Y to equal the vending machine output. Như vậy chúng ta đặt X là những cái nút bấm ở trên máy và Y là cái món mà cái máy bán hàng nó trả ra. Okay, so how do we define this function from X to Y? And is F a function? Như vậy chúng ta có thể định nghĩa cái F đó như thế nào theo tương quan với hai giá trị X và Y. Và chúng ta có thể xem F là một hàm hay không? Okay. Okay, so the good news is that the vending machine is a function. And we say that a function F assigns to each element X an element of Y. Tin vui cho mấy bạn, đúng là cái máy bán hàng tự động nó là một hàm, chúng ta có thể xem nó là một hàm và một cái F mà chúng ta gọi nó là hàm khi mà với mỗi giá trị của X thì cái hàm đó nó trả ra cho ta một giá trị của Y. So let's talk more about this in this picture. So let's look at the top right picture. Các bạn nhìn vào hình ở phía trên bên phải ha. And so say A, B, and C are different buttons for different drinks. Bây giờ chúng ta có A, B, C, đó là tương ứng với 3 nút bấm ở trên cái máy bán hàng tương ứng với 3 loại nước khác nhau. So an example is if A is Coca-Cola and B is Pepsi, and C is Sprite. Cho dễ hiểu thì chúng ta cứ quy định A là Coca-Cola, B là Pepsi và C là một chai Sprite. If I press the Pepsi, Coca-Cola, and Sprite buttons, I shouldn't get all Pepsi back. Như vậy nếu mà các bạn nếu mà giả sử mà mình chỉ nhấn 3 cái nút A, B, C, Coca, Pepsi, Sprite thì khi cái máy nó trả ra nó không nên trả tất cả đều là Pepsi được. So that's what the top right picture is saying. And we all know that this is true when we use a vending machine, right? Đó là cái ý mà bên hình ở phía trên bên phải chúng ta thấy chúng ta có 3 giá trị A, B, C nhưng mà nó trả về có một cái giá trị số 1 ha. Và thực ra thì trên thực tế chúng ta cũng hiểu là cái máy bán hàng không khi nào mà nó bán cho mình cái món đồ kiểu đó hết. Like if I pressed Pepsi and I got Coca-Cola, I would probably be very mad, right? Cũng không khi nào mà mình mua món này cái nó trả món khác, mình nhấn vào Pepsi nó trả ra cái lon Coca, lúc đó chắc bực lắm ha. So let's look at the bottom left picture and think about what that means. Bây giờ chúng ta nhìn vào cái hình phía dưới bên tay trái ha. Chúng ta hãy cùng thử suy nghĩ xem cái hình này nó có ý nghĩa như thế nào. So sticking with our buttons being Pepsi, Coca-Cola, and Sprite, what this bottom left picture is saying is that if I press a Sprite, something should come out. Như vậy ở trong cái hình phía dưới ở bên tay trái chúng ta có A tương ứng với 1, B tương ứng với 2. Thì như vậy nhấn một cái nút Coca-Cola nó cho ra Coca-Cola, nhấn nút Pepsi nó phải ra Pepsi. Nhưng mà khi mà nhấn cái nút Sprite thì lẽ ra nó phải ra một cái Sprite đúng không?
So in other words, if I put my money in the vending machine and I press Sprite and nothing came out, that would be very bad. Giờ thử tưởng tượng giờ nếu mà các bạn bỏ tiền vào máy, các bạn chọn mua một chai Sprite nhưng mà nó không trả ra cái gì hết. Cái đó nó hơi kỳ ha. So that's what the bottom left picture is saying. Yeah, cái đó là cái hình ở phía dưới bên tay trái, nó đang thể hiện cái việc đó. Okay, let's look at the bottom right picture. Chúng ta chuyển hình qua hình ở phía dưới bên tay phải nha. And the bottom right picture is saying that if I press Coca-Cola and I get Pepsi and Coca-Cola back, then that's not really what I asked for. Đối với hình ở phía dưới bên tay phải á, thì chúng ta lại có một trường hợp đặc biệt khi các bạn nhấn vào nút A, nó lại cho ra hai kết quả 1 và 2. Cũng giống như là khi các bạn nhấn vào chọn lon Coca, nhưng cái máy nó trả cho bạn vừa một lon Coca vừa một lon Pepsi. Cái đó không phải là cái mình muốn mua. Okay, good. So this is a really basic way to see vending machines in a new way. We know this is how it works, but maybe you're not putting this together with just what a basic function is. Như vậy, như chúng ta có 4 cái sơ đồ về hàm như thế này, thì đây căn bản đó là cách vận hành, nguyên lý vận hành của một cái máy bán hàng tự động. Chúng ta đều biết cái máy nó vận hành như thế nào, nhưng ít khi nào chúng ta thử tưởng tượng nó theo một cái khái niệm toán học mà chúng ta không có nhìn ra được thực chất cái cơ cấu của nó là một cái hàm. But if I had 3 buttons for Pepsi, it's okay that if I press all 3, I still get Pepsi back too. Nhưng mà nếu mà có cái máy nào đó mà mình nhấn ba cái nút đó đều bán Pepsi và nó trả ra 3 lon Pepsi, thì cái chuyện đó nó bình thường, không có gì có vấn đề hết. Yeah. Okay. So let's move on. Okay, so one way to see math in a new way is just to think of math as a concept. And a really basic concept is just numbers. Như vậy, trong một trong những cái cách để chúng ta có thể nghĩ khác về môn toán, tư duy mới về môn toán, đó chúng ta xem các khái niệm toán. Chúng ta toán như là những cái khái niệm, và cái khái niệm căn bản nhất là những con số. So how can we think about numbers in a new way? And one thing is, you know, if we think of, how do we think of big numbers, like really, really large numbers? And an example is just thinking of counting grains of sand. Như vậy, khi chúng ta nghĩ đến các con số thì chúng ta nghĩ nó khỉ khác về các con số như thế nào. Thì các bạn hãy thử nghĩ về con số lớn, đặc biệt là những con số rất là lớn, chẳng hạn như là số hạt cát ở trong sa mạc chẳng hạn. So one thing to note is that grains of sand, it's still, there's a lot of grains, so it's finite, but it's just not infinite, but it's extremely large. Có một điều chúng ta cần phải chú ý, đó là số hạt cát á, thì thực ra nó là một con số hữu hạn. Hẳn đó là phải có một cái con số lượng hạt cát nào đó ở trong sa mạc, chỉ là con số đó lớn quá mà mình không đếm được thôi. And we also don't think of counting grains of sand, right? Sorry, I didn't get that. Could you repeat that? Oh, I just meant that you don't think of counting grains of sand. Like you don't think of being able to count grains of sand. Okay, got it. Và bình thường thì chắc là mấy bạn cũng không ai ngồi nghĩ tới cái chuyện đếm hạt cát ở trong sa mạc đâu ha. So how do we think of really, really large numbers is the question. Như vậy khi chúng ta gặp những nghĩ tới cái khái niệm là những con số nó rất là lớn như vậy á, thì chúng ta nên hình dung nó như thế nào? Okay, so what I wanted to get into is that when you think of really, really large numbers, you also think of tending to infinity. And one thing about infinity is there actually are levels to infinity.
Như vậy khi chúng ta nghĩ đến con số rất là lớn á, thì thường chúng ta sẽ có xu hướng nghĩ tới một cái chuyện đó là vô cùng, vô cực, tiến đến vô cực. Nhưng mà khi nói đến vô cực thì chúng ta có một cái vấn đề khác nữa, đó là các cấp độ vô cực. Okay, so let's talk about the levels of infinity. You can think of reaching infinity by just counting, 1, 2, 3, and so on, right? That's one way we can reach infinity. Nói cái chuyện tiến đến vô cùng thì có một cách rất là đơn giản, các bạn có thể nghĩ tới cái khái niệm đó là các bạn đếm số đơn thuần thôi, đếm 1, 2, 3, 4, 5 và số nó càng tăng. Như vậy là các bạn đang tiến đến vô cùng. Okay. So that's what we call the natural numbers. And then we also have what are called the rational numbers. So rational numbers is just taking two integers and dividing themselves. Cái số hồi nãy mình mới đếm á, mấy cái số đó thì các bạn biết rồi, nó là số tự nhiên. Ngoài ra thì chúng ta có một cái dạng số khác nữa, đó là số hữu tỷ. Số hữu tỷ này thì đơn thuần là chúng ta lấy hai cái số nguyên chúng ta chia nhau thôi. And what this picture is saying is that the rational numbers are more dense than the natural numbers. Khi các bạn nhìn vào cái sơ đồ này, các bạn có thể thấy một điều á, là cái số lượng số hữu tỷ á, nó dày đặc, nó nhiều hơn hẳn đối với số lượng số tự nhiên. So when we think of reaching infinity, there's actually a lot of ways we can do this. Như vậy trên thực tế thì chúng ta có rất nhiều cách để chúng ta có thể tiến đến vô cùng. Okay, so we can move on. So how can we think of tending to infinity? And how can we reach infinity? Như vậy khi gặp cái khái niệm mà tiến đến vô cùng á, thì các bạn nên tư duy về nó như thế nào? Làm thế nào để chúng ta có thể chạm tới cái vô cùng đó? And to answer this question is why we have what are called limits. Để trả lời vấn đề này, chúng ta có một khái niệm giới hạn. Hồi đi học chúng ta hay gọi là lim đó. How many of you have saw limits before? Ở đây có bao nhiêu người đã từng thấy qua cái giới hạn này rồi? Đã từng học qua khái niệm giới hạn này rồi? Okay, good. So some of you have. Good. So let's think about what limits mean. So in math class, you learn about limits and you learn all these properties of limits, right? But how can we think about it in a conceptual way? Như vậy khá mừng là có một số bạn ở đây cũng đã học qua khái niệm giới hạn rồi ha. Như vậy ở trong lớp học á, thì thường chúng ta chỉ học là giới hạn nó như thế này, nó có những đặc tính như thế đó, nó có những tính chất như thế. Nhưng bây giờ chúng ta thử hình dung khác đi về giới hạn mà theo một cái cách định nghĩa mới chẳng hạn, một cách mà nó tổng quát hơn, thì chúng ta có thể hình dung như thế nào? So one way we can rethink limits is to look at the example on this slide. So on the bottom right, we have an equation, and the bottom left, we have a picture. And so I just want to talk about how we can relate the equation to the picture. Có một cách để chúng ta có thể hình dung lại cái khái niệm giới hạn này là nhìn vào cái ví dụ dưới đây. Chúng ta có một cái phương trình và một cái bức hình ở phía dưới, thì chúng ta sẽ có một cách để liên hệ cái bức ảnh đó với lại cái phương trình ở phía bên tay phải. So on the right, we say that the limit of, c over something that's tending to infinity is 0. Như vậy bên tay phải thì chúng ta có một cái phương trình là giới hạn của c ở trên x mũ n, x tiến đến vô cùng mà nó bằng 0. But this is not something to memorize, right? Like, how can we just understand this as a concept?
Nhưng mà mấy cái này thì đó giờ thì mình chỉ quen học thuộc lòng thôi, phải không? Chúng ta thử bây giờ hình dung nó, hiểu nó một cách rõ ràng và khái quát hơn thì sao? Like you can memorize that the limit as x tends to infinity of c over x is 0. But what does it mean? Rồi đó học thì cứ một cái lim của một con số ở trên x thì nó bằng 0, nhưng mà mình học thuộc lòng thì như vậy, nhưng thực ra nó có nghĩa như thế nào, tại sao nó lại như vậy? So let's look at the picture to the left. And what we have is a sheet of glass. And we know that if I drop a sheet of glass, it will break up into pieces, right? But the more pieces it breaks into, the smaller the pieces are. Như vậy bây giờ chúng ta nhìn vào bức ảnh bên trái mình có một tấm kính, và nếu mình làm rơi cái tấm kính này thì nó sẽ vỡ thành nhiều mảnh, và những cái mảnh vỡ này nó cứ vỡ ra nhỏ hơn, nó sẽ vỡ thành những mảnh còn nhỏ hơn nữa. So basically, if you have something and you break it up into a lot of pieces, all of those pieces have to be very small. Như vậy á, nếu các bạn có một cái món gì đó mà các bạn cứ chia đôi hoài á, thì các bạn sẽ có được những cái phần tử rất là nhỏ. So let's just say we take a sheet of glass and I want to break it up into an infinite amount of pieces, or we're like, we just keep breaking it up into just as many pieces as you can. All of those pieces will be very small. And that's what that limit is saying. Như vậy giả sử mình có một cái tấm kính thì mình cứ chia đôi nó, mình cứ làm vỡ nó ra, chia đôi thành những cái phần tử càng lúc càng nhỏ, và giả sử là tới một cái lúc nào đó mình không có làm được nữa, thì cái đó là cái giới hạn, cái khái niệm giới hạn mà mình đang muốn nói tới. Right. So you usually see the equation and maybe you're doing the math, but we all have this logical understanding that this is what happens if I break a sheet of glass. Hẳn là mấy bạn đã từng thấy những cái phương trình như thế này rồi, các bạn cũng đã học thuộc lòng, cũng biết công thức rồi, nhưng mà các bạn có bao giờ thử là hãy tiếp cận nó theo một cái hướng logic, giống như chuyện là tôi làm vỡ tấm kính khi ban nãy hay không? Right. Can you also translate what someone said in the chat? She said that it's just like breaking a pie into smaller pieces, smaller and smaller until nothing's left. Exactly. Yeah. Good example. Yeah. Thank you. Ví dụ của bạn Thu Hà rất là hay ha, rất là chính xác. And even in the pie example that she mentioned, everyone understands that, right? I mean, if you want a piece of pie, if you keep cutting it means you're going to get a smaller piece, and you understand that. But the minute I start putting in equations, and that's when people get confused, right? Giống như ví dụ của bạn Thu Hà hồi nãy mới nói á, là cái ví dụ cái bánh mà các bạn cứ chia nhỏ hoài á, thì hẳn là ai cũng hiểu, phải không? Nhưng mà bây giờ nếu mà diễn tả cái việc mà chia nhỏ bánh nó ra thành một cái phương trình lim như thế này, bắt đầu mọi người rối lên không biết chuyện gì đang xảy ra. So the point really is being able to bridge the gap between understanding the math and understanding the concept. And that's what the stoplight example and the vending machine example is too. Just little ways we can understand the concept. Như vậy qua những cái ví dụ này, cái ví dụ về chúng ta có ví dụ về đèn giao thông, về máy bán hàng tự động, và ví dụ về tấm kính này, mục đích là chúng ta có thể làm cầu nối liên hệ giữa việc hiểu toán học và hiểu các khái niệm ở phía sau nó. Okay, so we can move on. So again, what you've seen before is something like this in your textbook. How many of you have seen something like this in your textbook? Các bạn thấy một đống công thức ở đây ha. Chắc là cũng khá là quen thuộc ở trong sách giáo khoa. Ở đây thì có bạn nào đã từng thấy kiểu một rừng công thức như thế này trong sách giáo khoa rồi nè? Good. Okay, let me put my hand. Okay. Okay, and so usually when you all see something like this,
you think it's memorization and you don't want to think about it. Thường mấy bạn lật sách giáo khoa các bạn thấy công thức này nè, các bạn phải tự nhiên cái nghĩ tới cái chuyện là phải học thuộc lòng nó đi, tới lúc đó là cảm thấy đuối, không muốn học, không muốn làm gì nữa. Okay. Okay. So, yeah, let's move on. Let's move on to the next slide. So, how to rethink those equations and why do those properties exist? And the question is, should I just memorize all of that in the textbook? Như vậy câu hỏi đặt ra cho chúng ta là chúng ta gặp một cái phương trình như thế này thì chúng ta nên nghĩ khác về nó như thế nào, chúng ta nên tư duy lại về nó như thế nào, tại sao nó lại có những cái tính chất như thế. Okay, so Và quan trọng nữa là a lot of you probably have. Oh, go ahead. Quan trọng là các bạn có nên học thuộc lòng mấy cái công thức này hay không? Thank you. So a lot of you have probably seen something, equation like this, right? And then you are just forced to use the limit properties to find the solution. Hẳn là mấy bạn đi học hồi đó là đã gặp qua rất là nhiều cái phương trình như thế này rồi, và các bạn buộc là phải nhớ và sử dụng những cái tính chất để giải các bài toán như thế này. But what this is really saying is that, when we tend to infinity, what's the behavior on the numerator and the denominator? And the question is, how quickly can you tend to infinity? Thực ra khi các bạn gặp một cái phương trình mà giới hạn như thế này thì vấn đề người ta muốn hỏi là khi tiến đến vô cùng thì cái phần tử số và cái phần mẫu số nó sẽ biến đổi như thế nào, và cái phương trình này, những con số này nó sẽ tiến đến vô cùng nhanh đến mức nào. Đó là ý nghĩa của cái phương trình như thế này. So in this particular example, what this limit is just saying is that x to the fourth moves much quicker than x when you tend to infinity. Nhưng đối với phương trình như thế này, thực ra cái ý của nó muốn nói là cái phần mà x mũ 4 nó sẽ tiến đến vô cùng nhanh hơn nhiều so với x mũ 1. So back to our large number example, if I have 500 billion to the fourth, and compared to just 2 times 500 billion, the 500 billion to the fourth is a really, really large number, right? Chẳng hạn bạn có 500 tỷ mà bạn đem đi mũ 4 đi, thì chắc chắn nó sẽ lớn hơn nhiều so với các bạn lấy 500 tỷ đó các bạn đem đi nhân đôi. So the point of what this is saying is that really the 10x to the fourth and the 3x to the fourth is what's dominating the behavior as x turns to infinity. And so they cancel out and the limit would just be 10/3. Như trong đây các bạn có thể thấy là khi các bạn làm bài này thực chất là cái phần x mũ 4 nó đóng vai trò quan trọng và nó lấn át hết tất cả những cái sự biến đổi của các phần tử khác, các phần tử và phần mẫu. Và nếu chúng ta giản lược thì chúng ta sẽ còn lại số 10 với số 3, 10/3. So the point really is understanding limits is just understanding how we can tend to infinity and how quickly one can tend to infinity. Như vậy thực ra chúng ta học về giới hạn, chúng ta học về cái lim này, thực chất là chúng ta đang tìm xem một cái phương trình, một cái hàm số nó tiến về vô cùng như thế nào và nó tiến về vô cùng nhanh đến mức nào. Cái đó là ý nghĩa thực sự của cái học về cái giới hạn này. Okay. So here's another example, and you probably have seen something like this is how you would do the equation. But again, if you just understand the behavior of how to tend to infinity, you can answer this question much, much quicker.
Hẳn là từ đó tới giờ là các bạn đã gặp được những phương trình như thế này, những cái bài toán như thế này, và các bạn cũng sắp bài giải từ trên xuống dưới bằng. Nhưng mà thực ra thì khi các bạn đã hiểu được nguyên tắc là về bản chất á, là cái bài toán giới hạn nó đòi hỏi mình cái gì, nó có ý nghĩa như thế nào, thì các bạn có thể trả lời cái bài này một cách nhanh hơn và dễ dàng hơn. Okay. So let's move on. So something like this, you've probably seen before. And again, you don't have to memorize this. Hẳn là mấy bạn cũng đã gặp một số bài nó như thế này, và các bạn sẽ không cần phải học thuộc lòng gì cả. What this is saying is that the limit of natural log of x over x to some power is 0. And it's just because that when x tends to infinity, x to the power moves to infinity much, much quicker than natural log of x. Còn khi các bạn gặp cái bài như thế này, chúng ta thấy là giới hạn từ x tiến tới vô cùng của một cái log Nebel x trên x mũ b là bằng 0. Thực ra cái ý nghĩa của cái bài này nó chỉ là cái log Nebel của x nó phần trên tử số á, nó tiến đến vô cùng chậm hơn nhiều so với cái x mũ b ở phía dưới. Okay, good. So maybe now I've convinced you that you can actually understand this without memorizing all of those limit properties. Hy vọng tới lúc này thì mình cũng có thể giúp cho bạn tin tưởng là thực ra các bạn có thể giải toán bằng cách là hiểu bản chất của nó, chứ không chỉ có nhớ công thức. Okay. And it really goes back to our breaking a piece of glass example. Yeah. Như vậy chúng ta có thể thử quay lại cái ví dụ ban nãy về việc chúng ta bẻ vỡ kính. Okay. Okay. So let's look at more examples. So again, should I memorize these properties? And how else can I think of this? So in this case, we're just thinking about properties of natural log. Hopefully some of you have seen this before. How many of you have seen this, these properties? Rồi chúng ta có một số ví dụ khác nữa ha. Thì lần này chúng ta có cái tính chất của logarit tự nhiên, hay còn gọi là log Nebel, logarit Nebel. Thì câu hỏi đặt ra là các bạn có nên học thuộc lòng mấy cái này hay không? Và nếu các bạn muốn nghĩ khác về nó thì các bạn nghĩ khác kiểu gì? Ở đây thì có từ đó tới giờ có bạn nào đã học qua các khái niệm về logarit tự nhiên này chưa? So has anyone seen these properties before? Có ai học mấy cái này rồi chứ ha? Okay. When you were taught these properties, did you just memorize this? For Hồi đó học those mấy who cái này raised thì their hands, can you answer this in the chat? Hồi đó học mấy cái này mấy bạn học kiểu gì? Học thuộc lòng thôi ha? Các bạn trả lời ở trong phần chat ha. Yes, we did study, but we just learned them by heart very mechanically. We memorized them very rightly without understanding thoroughly. We recording my memory from countless memories. Okay. Okay, so what I'm saying is that you don't have to memorize this. When I was an undergrad, I learned this and I memorized it like you all did. Thực ra thì hồi tôi học đại học, chị học đại học thì chị cũng học thuộc lòng như mọi người thôi. Can you tell me what someone else said in the chat? Yeah, just memorize and also make some connection to other calculation, vice versa. Okay. So when I first learned this, no one told me what the deeper concept was with this. Khi mà học mấy Does cái này anyone hồi know what đó the thì deeper concept is? hồi
hồi đó học mấy cái này á, thì không có ai dạy cho chị biết là cái khái niệm sâu hơn của cái khái niệm logarit tự nhiên này là cái gì hết. Ở đây có bạn nào biết khái niệm sâu hơn của cái logarit tự nhiên này là cái gì không? Does anyone know why these properties exist? Có ai biết tại sao lại có những cái tính chất này không? No one answering is the reason that I'm doing this talk. Không có ai trả lời hết thì vậy là cái buổi hôm nay là đúng bài rồi ha. Cái bài thuyết trình hôm nay là có ý nghĩa với mấy bạn rồi. Okay, so usually when you're in class and you learn this, no one tells you the very essential fact of what's going on here. And if they told you this, then you wouldn't have to memorize. Okay. Lúc mà bạn học không ai nói cho mấy bạn biết là về bản chất của mấy cái tính chất này nó như thế nào hết. Mà trên thực tế nếu các bạn biết được bản chất đó thì các bạn sẽ không phải học thuộc lòng gì cả. Okay, so what is it? So the key really is that you don't have to memorize that e the natural of x equals x. Oh, I didn't know if someone had a question. No, okay. Có bạn nào mới lên tiếng phải không? I don't think so. Okay, so the point is that if we remember what an inverse functions are, maybe you've learned if f and g are inverses to each other, then I can compose f with g and g with f, and I get back x. Thì một trong những cái chìa khóa để các bạn hiểu khái niệm logarit này là cái khái niệm hàm nghịch đảo. Mà khi các bạn biết khái niệm này rồi thì các bạn sẽ không cần phải học thuộc lòng mấy cái tính chất các bạn nãy đâu. Thì hàm nghịch đảo nó là cái gì? Nếu chúng ta có hai hàm là hàm f và hàm g đi, hàm f và hàm g, và hai hàm này nó nghịch đảo với nhau thì nó sẽ có đặc điểm như thế nào? Thì là khi chúng ta lồng hàm g vào hàm f và hàm f vào hàm g thì nó đều trả cho ta kết quả là cùng một chữ x. So the point is that exponential and natural log functions are inverses to each other. Như vậy quay lại cái ví dụ hồi nãy chúng ta có thể thấy là cái hàm lũy thừa và cái hàm logarit tự nhiên thực ra tụi nó nghịch đảo với nhau. So let's go back to the previous slide. So when we have natural log of e to the x or e to the natural log of x, we just get back x, and it's just because the natural log and exponential functions are inverses to each other. Như vậy các bạn nhìn vào công thức chúng ta có log nebe, log tự nhiên của e mũ x thì nó ra x, và e mũ log nebe của x thì nó ra x. Tại vì thực chất cái hàm log nebe của ex và hàm e mũ log nebe của x, hai hàm này nó nghịch đảo với nhau và nó đều trả kết quả là chữ x. And if we start making these connections, then we would have a deeper understanding of what math is. Như vậy khi các bạn học toán nếu các bạn có được những cái liên hệ này, hình thành những cái liên hệ này ở trong tư duy của mình thì các bạn có thể nắm bắt được toán một cách rất là dễ dàng và nắm bắt được bản chất của môn toán. But none of you should feel bad because I only realized this myself when I had to reteach pre-calculus to students. Nhưng mà các bạn cũng không có nên trách mình hồi đó kiểu không có học tốt, tại vì thực ra thì tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn khi mà đi dạy cái môn mà đại cương của môn tích phân thì cũng gặp khó khăn vậy thôi. Math takes a really long time to resonate. But once you see the little things like this, then it really goes a long way. Môn toán thì về bản chất các bạn sẽ phải cần rất nhiều thời gian để các bạn chiêm nghiệm nó. Và khi các bạn nghiệm ra được cái vấn đề như thế này rồi, tức là các bạn đã tiến rất xa rồi. Okay, so let's move on. Another really easy example is to see what is called the FOIL method. And when FOIL is taught, we're just taught to memorize this.
Ừ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sang một cái phương pháp này là phương pháp nhân các phần tử được giảng dạy nhiều ở các nước nói tiếng Anh. Thì phương pháp này gọi là FOIL, nôm na là nhân ở ngoài trước và nhân ở trong sau. Thì khi đi học ở trường thì chúng ta thường phải được dạy là học mấy cái công thức, mấy cái thần chú như thế này. So when you learn this, maybe you think you just have to memorize which order the terms have to be multiplied. Như vậy khi học thì các bạn chỉ học thuộc lòng, học nhớ một cách máy móc là nhân phần nào, đi với phần nào theo thứ tự nào thôi. But this is a really bad way to think about what's going on when you multiply two polynomials. Nhưng mà thực ra cái cách này nó không có hay, nó không có tốt cho các bạn khi các bạn làm những bài toán liên quan tới nhân phần tử như thế này. So what's an easier way to think about it? Như vậy chúng ta có cách nào dễ dàng hơn để hình dung về cái công thức đó hay không? And all it is just a distributive property, right? So distributive property is just like A times B plus C. And then we can just apply it to when we do more complicated things. Thì về bản chất của cái phép toán hồi nãy chúng ta có một cái tính chất gọi là tính chất phân phối. Thì cũng giống như chúng ta nhân A cho một cái tổng B và C thì chúng ta cứ phân phối, chúng ta đẩy A vào trong thôi. Cứ như thế mà làm. And maybe this seems easy to some of you, but when you're young and you're learning math, you don't really see it if it's taught as memorization as easily. Mấy cái này thực ra nó cũng đơn giản thôi, nó không có khó, nhưng mà vấn đề là hồi đó mấy bạn học toán, mấy bạn còn nhỏ đó, mấy bạn chưa có thực sự chiêm nghiệm và hiểu được những vấn đề như thế này thôi. Thu Hà in the chat box, she mentioned that this thing reminds her of how two football teams shake hands and get to know each other. Oh, interesting. That's an interesting connection. Let's see what someone else said something. Oh. She said something else. She said she called this distributive property the friendly shake before a football match. Yeah, I guess it really is like pairing. So yeah, if you have 4 people, they have to pair in certain orders, I guess. Cái ví dụ này thực ra cái ví dụ của bạn Thu Hà thực ra là cũng khá là hay ha, và nó cũng giống như là chúng ta có 4 người và 4 người này bắt đầu đi bắt cặp với nhau vậy đó. Great. Okay, so back to our original question, why is math hard? And hopefully I've shown you through these examples that if we just rethink math in just these simple ways, it really goes a long way. Chúng ta quay lại cái câu hỏi đầu tiên là tại sao toán nó khó. Thì thông qua cái ví dụ vừa rồi á, thì hy vọng các bạn có thể thấy được khi chúng ta tiếp cận toán với một cách nhìn khác á, thì các bạn có thể thấy được là toán á, nó thực ra nó cũng không quá khó, và chúng ta có thể tiến một cái đường dài với nó khi chúng ta hiểu được bản chất. And if we start bridging the gap between memorizing and understanding the deeper concept, math will be easier. Toán sẽ dễ hơn nhiều nếu chúng ta tạo được cái cầu nối giữa việc học thuộc lòng và thực sự thấu hiểu nó. And to do this, we really need to change how math is taught in the classroom. We need to have less memorizing, and we need to be able to make these connections. Để làm được việc này thì thực ra chúng ta đòi hỏi một cái sự thay đổi rất là lớn trong cách giảng dạy toán ở trong nhà trường. Chúng ta cần phải giảm cái việc học thuộc lòng hơn và gia tăng cái việc giúp cho học sinh thực sự tạo được cái cầu nối giữa toán học và thực tế. Okay. So let's think about how to think through problems and how to think through math. So hopefully you all have the problem on the worksheet. Bây giờ chúng ta sẽ thử hình dung các vấn đề toán học, thử tư duy thông qua các vấn đề toán học. Thì vấn đề đầu tiên chúng ta có một cái vấn đề về chiết nón. Thì bây giờ không biết là các bạn đã có nhận được cái vấn đề chiết nón này ở trong cái tờ rơi đó cung cấp cho các bạn chưa ha?
Các bạn xem lại cho phần chat box của mình ha. Nó có một cái worksheet ở trong đó. Khi ban nãy okay. chị Gia Bảo có đăng rồi. Okay. So if we can read the HAP problem and think about what the solution is, then put it in the chat. Bây giờ đến lượt các bạn ha. Các bạn hãy thử xem qua cái vấn đề chiếc nón này. Nghĩ xem chúng ta có thể giải cái vấn đề này như thế nào. Và các bạn hãy viết lại cái đáp án của mình, cái cách giải của mình ở trong phần chat ha. I'll give you some time to think about if Cheryl's hat is black or white. And put your answer what you think in the chat. Bây giờ chị cho các bạn vài phút để chúng ta có thể suy nghĩ ha. Xem nón của Cheryl là nó màu gì. Các bạn hãy để lại kết quả cũng như là phần giải thích của mình ở trong phần chat. Sẵn đây để anh đọc lại câu hỏi cho các bạn luôn ha. Chúng ta có ba người là Albert, Bernard và Cheryl. Ba người này xếp hàng theo một cái thứ tự để cho người ở phía sau chỉ nhìn thấy nón của hai người phía trước mình thôi, không thấy cái nón của mình. Và ba người này sẽ đội một cái nón đó hoặc là nó màu trắng hoặc là nó màu đen. Và ba người này là đội lấy ra từ một cái giỏ gồm có 3 nón đen và 2 nón trắng. Và như các bạn thấy trong hình đó, Albert và Bernard, hai người này không biết mình đội nón gì, nhưng mà Cheryl thì biết. Vậy thì tại sao Cheryl biết và Cheryl đội nón màu gì? Put your guesses in the chat. This is actually a really popular math problem. Các bạn nhớ ghi câu đáp án của mình ở trong phần chat nha. Đây là một cái vấn đề toán học rất là phổ biến. Okay, I see someone answered black in the chat. Does anyone feel confident about their answer? Hãy có một bạn ghi ở trong phần chat của mình là Cheryl đội nón màu đen. Có bạn nào tự tin đưa đáp án của mình đó không? Nếu được thì các bạn thử giải thích luôn tại sao lại có được cái đáp án đó ha. Anyone else have any guesses? Các bạn có thể ghi lại cái phần giải thích của mình bằng tiếng Việt ha, không thành vấn đề, không nhất thiết là phải viết bằng tiếng Anh đâu. Okay, then we can go ahead and talk about it. Okay, so which hat color does Cheryl have? Như vậy thì Cheryl nó nói màu gì đây?
Okay, so the solution is that if Albert says he doesn't know what hat his color is, or what color hat he has, then the two people in front of him cannot both have white hats. Như vậy khi mà Albert nói rằng á là Albert không biết nón của mình màu gì, từ đó có nghĩa là hai người ở phía trước sẽ đều không đội nón trắng, tại vì mình chỉ có hai cái nón trắng thôi. Nếu mà hai người trước đội nón trắng rồi thì chắc chắn Albert sẽ đội nón đen. Otherwise, he would know his hat was black. Yeah. Okay, did you read that? Can you just read the second point too? So, Okay. Như vậy là Albert không biết là lý do là mình có thể loại trừ được, đó là hai người ở phía trước họ không đội nón trắng rồi. Bây giờ đến người thứ hai, Bernard cũng nói là mình không biết mình đội nón gì. Bernard không biết mình đội nón gì, tức là nón của Cheryl không thể nào là màu trắng được. Bởi vì nếu mà Cheryl đội nón trắng thì Bernard sẽ biết cái nón của mình màu đen. okay, Và good. như vậy thì Cheryl chắc chắn là đội một cái nón màu đen rồi. Good. And so then Cheryl knows her color is black, and it's only just from process of elimination. Như vậy bài toán này chúng ta có thể giải đơn ra dễ dàng bằng cách là chúng ta loại bỏ những cái khả năng có thể xảy ra, chúng ta loại trừ nó, thì cuối cùng có cái khả năng còn lại thì đó sẽ là cái đáp án. Và đối với trường hợp này là Cheryl biết cái nón của mình màu đen. Minh Đức, in the chat box he asks why would Bernard know if Cheryl had his white? Right. So if they're not both white, then the other option is white and black, right? Or black and black. Ok, bây giờ các bạn giải thích lại cho bạn Minh Đức ha. Là chúng ta hãy chú ý tới cái số lượng nón ban đầu của mình, là mình có ba cái nón đen và hai cái nón trắng là trong giỏ, và rút ra ba cái nón cho ba người đội. Bây giờ Albert nó không biết nó đội nón gì rồi, thì chắc chắn là hai người phía trước sẽ không đội hai nón trắng, mà chỉ có thể là hai người cùng đội nón đen, hoặc là một cái trắng một cái đen. Right. Như vậy á, thì đối với Bernard nói là mình không biết nón màu gì á, thì Cheryl sẽ okay. I think he got it. Oh, they got it. Okay. Yeah. Yeah. Oh, sorry. Okay. Good. And so in math, we like to think of even harder problems than this. So we take a very simple logic puzzle and then we make it much harder. And so we can think of the you can go ahead. Okay, please go ahead. I can handle that. Okay. We can think of the hat problem with 100 people. Như vậy trên thực tế á, thì chúng ta làm toán trong ngành nghiên cứu toán này, chúng ta sẽ làm những cái vấn đề, những cái bài toán nó còn hóc búa hơn, to lớn hơn thế. Thì chẳng hạn là chúng ta làm cái bài toán, cái vấn đề về một chiếc nón này mà với quy mô 100 người. So if we only had 100 people and each person is lined up and can only see the hat's colors in front of them, how would we go about this problem? Như vậy khi chúng ta có một cái quy mô 100 người xếp hàng, và cũng theo nguyên tắc như vậy, tức là người đứng trong hàng thì chỉ nhìn thấy nón của những người phía trước mình thôi, thì như vậy thì chúng ta giải quyết vấn đề này như thế nào? So if there was 100 people, go ahead. Yeah, please go ahead. If there was 100 people and that we're doing the hat problem, how would the person in the very front know which color hat they had? Như vậy có 100 người như thế này thì làm sao người ở trong hàng đó người ta biết được là cái nón của mình màu gì? Does anyone have any ideas? It's a pretty hard problem. Có ai có cách giải bài này không? Nếu thí dụ người đầu hàng đi, người đầu hàng trong 100 người này mà để người ta biết được cái nón của mình màu gì, thì có cách giải như thế nào? So one way to think about if there's 100 people,
one way to think about it is to answer which color hat you have, depending on if you see odd or even hats in front of you. Một trong những cách để chúng ta giải cái bài toán 100 người này là các bạn hãy nhìn vào cái số lượng nón đen và nón trắng ngay trước mặt mình. Nó là số chẵn hay số lẻ? Good. And so then there's also hat problem with infinitely many people. And then we would ask, like, how can we do this? And this is actually a really popular math problem, and it's unsolved. Rồi bây giờ chúng ta còn đi xa hơn nữa, chúng ta đẩy cái quy mô của bài toán này lên đến vô cùng luôn. Chẳng hạn chúng ta có một cái bài toán cái nón này nhưng mà số lượng người tham gia là vô cùng. Khó hơn phải không? Thì chúng ta giải như thế nào? Thực ra đây là một cái bài toán rất là phổ biến trong môn toán và tới nay thì vẫn chưa ai giải được. If you're interested, it actually uses what is called the axiom of choice. Nếu các bạn có hứng thú giải bài toán này thì các bạn có thể tham khảo một cái khái niệm là tiên đề lựa chọn, the axiom of choice. Okay, let's move on. So let's talk about what mathematicians do. Bây giờ chúng ta sẽ sang một cái chủ đề khác ha. Chúng ta sẽ tìm hiểu xem thực ra những cái nhà toán học thì họ làm cái gì. Okay, so many of you probably haven't thought about math since like some of the classes you've taken. And so I want to talk about what mathematicians actually do for a living. Hẳn là các bạn đi học và các bạn đã học và bạn rất nhiều về toán rồi, nhưng mà thực sự là không có nhiều người nói cho các bạn biết thật sự là nhà toán học họ làm cái gì. Okay. So let's talk about some famous problems that mathematicians think about. And one is what's called the twin prime conjecture. Vậy thì chúng ta cùng nhau tìm hiểu một số những cái bài toán, những cái vấn đề nổi tiếng mà các nhà toán học thì họ hay suy nghĩ, họ tìm cách giải quyết. Thì cái vấn đề đầu tiên chúng ta có cái vấn đề là những số nguyên tố song sinh. Okay, so hopefully we all know what prime numbers are, and the twin primes are primes that are only two apart. So in that table, those are all the examples. Khi nói tới cái giả thuyết số nguyên tố song sinh này thì hẳn các bạn trước hết là các bạn hẳn đã biết là số nguyên tố là cái gì rồi ha. Và số nguyên tố song sinh đó là hai số nguyên tố nó nằm cách nhau một con số, tức là có một con số để chen giữa hai số đó. Chẳng hạn như ở bên bảng bên đây chúng ta có những cái cặp số nguyên tố song sinh, số 3 là một số nguyên tố, số 5 là một số nguyên tố và chen giữa hai số này là số 4. Những cặp số nguyên tố song sinh nó sẽ có một số chen giữa như vậy. So the first question is, are there infinitely many primes? And what that's basically saying is even if you have an extremely large number, no other prime below it can divide it. Sorry, I didn't get that. Can you say that again? Sure. So one of the questions is if there's infinitely many primes. And so you can think of if you have a really large number, then if it's prime, none of the prime numbers below it can divide it. Như vậy giả sử chúng ta có một cái số nguyên tố mà có vô cùng số nguyên tố đi, số lượng số nguyên tố là vô cùng và chúng ta có một cái số nguyên tố rất là lớn. Như vậy thì luôn có những cái số ở phía dưới nhỏ hơn nó để chúng ta chia cái số nguyên tố lớn đó xuống. So we actually do know that there are infinitely many primes, but it's an open problem of whether or not there are infinitely many twin primes. Như vậy chúng ta đều biết một cái việc đó là có vô cùng số nguyên tố, nhưng mà hiện tại thì chưa có ai thực sự chứng minh được là có vô cùng số nguyên tố song sinh. And why should we even care about primes at all, right? And one of the reasons is because of symmetry. Có một cái vấn đề là tại sao chúng ta phải quan tâm đến những cái con số nguyên tố như thế này. Thì một trong những cái lý do đó là chúng ta nghiên cứu về cái việc đối xứng với nhau.
Primes are interesting because, you know, if you ever go into an auditorium, usually those seats are not prime numbers, right? Because they're evenly cut on both ends. Số nguyên tố thì nó khá là thú vị, bởi vì trên thực tế nếu các bạn đi vào một cái khán phòng chẳng hạn, nhà hát chẳng hạn, thì cái số lượng ghế á, thường nó không phải là một số nguyên tố, tại vì cái số đó người ta có thể chia đều qua hai bên được. So aesthetically, we actually don't really like prime numbers. Bởi vậy về mặt thẩm mỹ thì mình không có ưa cái số nguyên tố này cho lắm. They're just not in our lives as much, I guess. Trên thực tế thì mình không có gặp nhiều số nguyên tố kiểu này ha. Okay, so let's move on. Another really popular math problem is what's called Fermat's last theorem. And how many of you remember the Pythagoras theorem? Một cái vấn đề, một cái bài toán nổi tiếng khác đó là định lý cuối cùng của Fermat. Thì trước hết thì ở đây có ai còn nhớ công thức của định lý Pythagore không? Định lý Pythagore, ba cạnh trong góc trong tam giác vuông. Bạn nào còn nhớ thì cứ giơ tay ha. The Pythagoras theorem? Yeah, exactly. For n equals 2. So the Pythagoras theorem is that x squared plus y squared equals z squared. And there's actually a lot of solutions to that equation. 3, 4, 5. Chị Thu Hà nói đúng rồi ha. Khi mà chúng ta đặt n bằng 2 trong cái phương trình này, chúng ta sẽ có một cái phương trình của định lý Pythagore. Chúng ta có x mũ 2 cộng y mũ 2 bằng z mũ 2. Và chúng ta có rất là nhiều bộ số x, y sách thỏa mãn chuyện này. Ví dụ chúng ta có số 3, 4, 5 chẳng hạn. 3 mũ 2 cộng 4 mũ 2 bằng 5 mũ 2. So mathematicians ask, like, is this possible for n greater than 2? And the answer is actually no. Someone showed a proof that this can happen in 1995. Và Fermat ông ấy bảo rằng là nếu các bạn hai số n đó là bằng một số nguyên dương mà nó lớn hơn 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gì đó, thì ông ấy bảo là không bao giờ các bạn có thể tìm được cái số x, y, z thỏa mãn phương trình này. Và đã có một nhà toán học chứng minh được công thức này vào năm 1995. Okay. So let's move on. So now I'm going to talk to you about a little bit of what I do. And probably a lot of you haven't seen math like this before. Bây giờ mình sẽ nói, chị sẽ nói một cái sơ lược về những cái ngành mà chị đang nghiên cứu. Thì hẳn là có nhiều bạn chưa bao giờ nhìn thấy toán mà nó ra như thế này ha. Okay, so what I study involves what's called topology. And topology just studies these geometric objects that are invariant under deformations. I'm sorry, I didn't quite get that. Could you say the definition again? Sure. So topology studies the properties of geometric objects that are invariant under deformation. Rồi, ok. Cái ngành học của chị này tên là Turbo. Ngành học của chị là Turbo, mà ở Việt Nam đôi khi còn gọi là Turbo học. Thì Turbo nghiên cứu cái đặc điểm của những cái hình khối. Những cái hình khối mà nó vẫn giữ nguyên các cái đặc tính của nó khi mà bị tác động làm cho biến dạng. Okay, and so in the topology world, you see a coffee cup and you see a donut, and I'm going to tell you that those two things are the same. Rồi bây giờ nói tới chuyện Turbo nó như thế nào, thì các bạn thấy ở đây chúng ta có một cái cốc cà phê, chúng ta có một cái bánh donut, và nếu mà nhìn về theo cái cạnh của Turbo á, thì chị nói cho các bạn biết là hai món này thực ra như nhau. And the reason they're the same is because, like in the picture, you can actually deform the coffee cup to the donut continuously. Như các bạn đã thấy trong cái hình minh họa này á, lý do để chị nói cái việc đó là chị ở đây chị thấy rằng là hai cái cốc cà phê á, mình có thể làm nó biến dạng và chuyển nó thành một cái bánh donut.
một cách liên tục mượt mà như vậy. So if a bug was crawling on the coffee cup or the donut, it wouldn't be able to tell the difference. Như vậy giữa cái cốc cà phê và cái bánh donut mà xét trong turbo thì thực ra chúng ta không phân biệt được hai món này với nhau. Okay. So how can we think of the donut? So the donut in math is called what is called a torus. And this picture outlines how we can build a donut. Như vậy chúng ta nhìn một cái bánh donut, chúng ta thử nghĩ khác về nó như thế nào. Thì trong toán học cái bánh donut thì chúng ta gọi nó là một cái mặt xuyến. Một cái mặt xuyến và cái sơ đồ kế bên đây là chúng ta có một sơ đồ turbo để thể hiện cái việc chúng ta tạo hình một cái mặt xuyến như thế nào. So the point is that if you take a square and you glue to the parallel sides, the top and the bottom, and you glue the two sides, right and left, then you would get a donut. Thì về nguyên tắc, nếu các bạn có một cái hình vuông, các bạn bẻ cong nó lại, dán 2 mét, rồi sau đó các bạn tiếp tục đâu hai đầu lại với nhau và dán lại, thì chúng ta sẽ có được một cái bánh donut. So if you glue the top and the bottom, you get what is a cylinder, and then from the cylinder, I'm just gluing the two ends to get a donut. Như hồi nãy đó là chúng ta có một hình vuông, chúng ta dán hai cạnh của nó lại thì chúng ta có một hình trụ, và chúng ta tiếp tục dán cái phần đỉnh và phần đáy của hình trụ này lại thì chúng ta sẽ thu được một cái bánh donut. Okay. So now we can think of what's called a two torus, and we're doing the same thing, but here we have an octagon, and we're just gluing opposite ends together. Và chúng ta sẽ có một cái món khác mới nữa, chúng ta gọi là two torus hay còn gọi là mặt xuyến hai lỗ. Thì cũng làm tương tự như khi nãy, chúng ta sẽ cắt ghép dán, nhưng mà lần này chúng ta không dán hình vuông mà chúng ta sẽ có một cái hình bát giác. And you probably have never seen this before, but these two objects are really studied in math. Các mấy bạn cũng chưa từng thấy những cái món này, nhưng mà thực tế thì những cái hình dạng như là mặt xuyến hay mặt xuyến hai lỗ như thế này thì được nghiên cứu ở trong toán học. Okay. And so if we move on, we have what is a donut, and we have a sphere. And I guess one question I can ask you is, do you think the sphere is 2 or 3-dimensional? Rồi bây giờ chúng ta có một cái hình mới, chúng ta có một cái mặt cầu và một cái bánh donut, nhưng mà một cái mặt xuyến. Nhưng mà câu hỏi đặt ra cho mấy bạn là các bạn có nghĩ là cái mặt cầu này nó là ở không gian 2 chiều hay 3 chiều? So someone says 3D. Anyone else? Nhắc đến một cái mặt cầu như thế này thì các bạn nghĩ nó nằm ở trong không gian 2 chiều hay 3 chiều? Các bạn có thể comment ở trong phần chat ha. $3D, okay. So I'll tell you now that the sphere is actually 2D and not 3D. In fact, most things around you are 2D. Bây giờ nói cho mấy bạn một chuyện ha, tức là cái mặt cầu thực ra nó là không gian 2 chiều, và nói thẳng luôn, thực ra những cái thứ xung quanh mình, hầu hết mọi thứ đều là không gian 2 chiều. Yeah. And so the reason the sphere is 2-dimensional is if you think of the Earth is a great example of a sphere. When you're walking on Earth, it's flat from our understanding, right? From our perspective, it's flat. And this is the reason that we would say it's 2-dimensional. Rồi lý do tại sao lại nói là cái mặt cầu nó 2 chiều là chúng ta nghĩ tới quả đất mà mình đang sống, nó là một cái mặt cầu. Và khi chúng ta đi bộ trên mặt đất, chúng ta thấy mặt đất nó phẳng. Theo cái nhận thức của mình nhìn thấy nó phẳng, và do đó ta có thể nói đó là
hai chiều. So the sphere is topologically different than the torus because a bug would know if it was living on one versus the other. Như vậy á, xét về topo học á, thì một cái mặt cầu nó sẽ khác với một cái mặt xuyến. Bởi vì trên mặt xuyến á, thì người ta sẽ nhìn thấy được hai rìa của nó, cái gì nằm bên rìa bên này và cái gì nằm bên rìa bên kia. An easy way to see it is that one has a hole and one doesn't. Một cách nhìn khác đó là một cái thì nó có cái lỗ ở giữa, một cái thì không. Okay. And so we study what are called surfaces, and these are just some two-dimensional objects. And all such two-dimensional objects can be one of the following in this picture. Thì chúng ta ở trong topo thì chị nghiên cứu khái niệm gọi là những cái bề mặt đóng, và bề mặt đóng này thì thường nó chỉ là những vật hai chiều như là những vật ở dưới đây. So we study the torus, the donut, and then we study the same object with two holes, and then you can think of if you had infinitely many holes. Như vậy trong topo thì những người trong ngành của chị nghiên cứu về những cái vật thí dụ như là mặt xuyến chẳng hạn, và thậm chí có thể mở rộng ra là mặt xuyến 2 lỗ, mặt xuyến 3 lỗ và cứ thể nối dài thêm. Okay. And so here's some surfaces at the water park. And maybe you've all seen something like this before. But yeah, the two toruses is still pretty popular, I guess. Ở đây thì có một số hình ảnh thực tế là những cái mặt kính như thế này ở trong một cái công viên nước ha, đó là những cái phao và những cái hình phao mà dạng hình mặt xuyến 2 lỗ như thế này thì cũng khá là phổ biến trong cuộc sống. And it's really interesting to think of why mathematicians study such objects. When I first saw the torus and the two torus, I was really interested in why people cared about these things. Nghĩ tới cái chuyện tại sao mà các nhà toán học lại quan tâm tới cái món này á, thì khá là thú vị, và cũng nhớ là hồi đó mà khi mới bắt đầu học về cái mặt xuyến hay là mặt xuyến 2 lỗ này á, thì chị cũng cảm thấy rất là thắc mắc là tại sao người ta lại quan tâm mấy món này làm gì. So now we can talk about what is research in math. And what do mathematicians do? And maybe some of you have seen what a proof is before. How many of you have done proofs before? Rồi bây giờ chúng ta sẽ nói sâu hơn một tí về việc làm nghiên cứu ở trong toán học ha. Thì ở đây chúng ta có một cái bài chứng minh. Ở đây thì có bạn nào đã từng làm những bài chứng minh toán học rồi nhỉ? One class you may have seen a proof is geometry, which is what the picture is showing. Ở đây các bạn có thể thấy là đây là một cái bài chứng minh hình học. Đó giờ thì các bạn có làm bài chứng minh kiểu này chưa? Đạt giả thuyết. So a proof has what's given, and then we want to make a statement. And so we want to go from A to B by using properties. Thì đối với một cái bài mà yêu cầu chúng ta chứng minh đó, họ sẽ cho ta sẵn một số cái hình, một số cái vấn đề, và sau đó đưa ra một cái mệnh đề, và khi chúng ta đi chứng minh nó giống như là đi từ A tới B vậy đó. So has anyone seen proofs before? Ở đây có ai đã từng làm hay là từng thấy những cái bài chứng minh toán học như thế này chưa? Hồi đó đi học có làm chứng minh toán học không? Let's see. Yes. Yes. Did you like doing proofs? Usually people hate proofs. Mấy bạn có thích làm mấy bài chứng minh toán học thế này không? No. Yeah, we have mixed reviews. Yeah.
Thu Hà said very good. Very good. It's very interesting. Okay. Yeah, so usually what's hard about the proof is that you start with what's given and you want to make a statement, but you don't really know the middle part, right? You don't know how to get from A to B. Vấn đề khi các bạn làm chứng minh toán học là thường các bạn sẽ có những cái món đã được cho sẵn và các bạn cần phải đi đến kết luận một cái mệnh đề nào đó, nhưng mà vấn đề là cái đoạn giữa, cái đoạn nói giữa cái người ta cho và cái kết luận đó thì mình không biết. So in math research, all we do is proofs. Như vậy khi mà làm nghiên cứu ở bên lĩnh vực toán học thì những nhà toán học thì họ chỉ ngồi chứng minh thôi. So basically what we do is we ask a question, and if we think there's some intuition behind the question, then we try to write a proof for it. Như vậy đối với những nhà toán học thì thường người ta làm việc, người ta sẽ đặt những câu hỏi, người ta sẽ có những câu hỏi, người ta sẽ suy nghĩ tư duy với câu hỏi đó, và chúng ta sau đó thì họ sẽ viết ra những cái luận cứ để chứng minh. And maybe some of you are like, well, why would anyone want to do this? Chắc mấy bạn cũng thắc mắc là tại sao lại có người thích làm mấy cái này. But the point is that what math really is showing us what is possible. Nhưng mà thực sự mà nói á, thì cái cốt lõi của môn toán á, môn toán nó cho chúng ta thấy được là những cái khả năng có thể xảy ra. Like we want to answer these questions because we want to know if it's possible or not. Chúng ta có những câu hỏi và chúng ta cố gắng trả lời nó. Thì chúng ta đi tìm cái vấn đề là thực sự những cái việc, những cái điều mà người ta đặt ra cho mình đó, nó có thể xảy ra hay không. An equation. Oh, go ahead. Yeah, what did someone say? Yeah, Thu Hà said, I really adore them. In the past, I really adore them because they could be able to come up with so many problems. Oh, I see. I see. But yeah, what we're saying is that when we say that a squared plus b squared equals c squared, when we say that there's solutions, it means that it's possible, right? It means that that statement is possible. And that's what we want to do for other statements in math. Như vậy các bạn nghĩ tới cái công thức Pythagore hồi nãy thì chúng ta có A mũ 2 cộng B mũ 2 bằng C mũ 2. Khi mà chúng ta đặt cái viết số chúng ta đi chứng minh nó, tức là chúng ta đã có một cái hình dung là chúng ta có thể chứng minh nó là sự thật. Cái việc A cộng mũ 2 cộng B mũ 2 bằng C mũ 2 nó là một điều có thể xảy ra. Và đó cũng là cái cốt lõi của việc người ta làm chứng minh. Và cái tư duy đó nó cũng áp dụng đối với những cái bài toán khác, những cái vấn đề khác trong toán học luôn. Người ta tin tưởng cái việc đó có thể xảy ra và người ta đi chứng minh nó. Okay. Okay, so we can move on. So I guess I'll talk a little bit about my own route to math and how, if any of you like math, what you should do. Đến đây thì chị xin phép nói một tí về cái con đường đi đến niềm yêu thích môn toán của mình. Ở đây nếu mà có ai yêu thích môn toán thì các bạn nên làm gì? So I've always really loved math, and I really wanted to learn it deeply. And I think another good way to know if you want to do math is to see higher levels of math early on. Đối với chị thì chị rất là yêu thích môn toán, và cái mục đích của học toán của chị là chị muốn hiểu sâu hơn về nó. Và một trong những cách mà mình có thể làm toán và hiểu toán nhiều hơn là các bạn nên nhìn nhận môn toán ở một cái cấp độ cao hơn ngay từ đầu.
So luckily for me, I had good mentors, and those mentors showed me what higher level math is. That's when I knew I really wanted to do it. Một điều mà tôi đúc kết được đó là các bạn cần phải có những cái người hướng dẫn, những người giáo viên giỏi, và chính những người giáo viên giỏi này, những người hướng dẫn giỏi này họ sẽ cho các bạn thấy được cái toán học mà nhìn nhận nó ở mức độ cao hơn nó như thế nào. Yeah, and so we really need people to inspire, the younger generations to think more about math and pursuing math. Chúng ta cần những người giáo viên, những người hướng dẫn toán giỏi và tạo cảm hứng, khuyến khích cho những cái thế hệ sau này họ tìm tòi theo đuổi bộ môn toán này. And it's really important that we don't scare away people from math, and when we have different underrepresented groups joining math. Cái điều quan trọng là khi mà chúng ta học toán, chúng ta dạy toán, chúng ta không nên dọa cho mọi người sợ toán rồi bỏ chạy đi mất. So we do need more women in underrepresented groups to join math, and in fact, the first women to win a Fields Medal happened a few years ago. So that was great progress. Và một vấn đề nữa đó là trong ngành toán học chúng ta cần có nhiều phụ nữ tham gia hơn. Ngoài ra thì những cái nhóm yếu thế, những cái nhóm mà trước đây chưa có tiếng nói chưa được chú ý nhiều, thì họ cũng cần phải có điều kiện để tham gia bộ môn toán nhiều hơn. Chẳng hạn như là cách đây vài năm thì chúng ta có người phụ nữ đầu tiên nhận được giải thưởng Field, là giải thưởng danh giá trong lĩnh vực toán học, và đây thực sự là một bước tiến lớn dành cho phụ nữ. So I really encourage all of you to think and dig more deeply into math. Vì vậy qua cái bài hôm nay thì chị rất hy vọng là mọi người sẽ tư duy và đào sâu hơn về toán học. Okay. Also, someone said something in the chat. Thu Hà, I consider math is a game, and I think it's like omnipotent. It's like around us, and I think it is like a solution and a powerful weapon. And a quote, mathematics is the beginning of all beginnings. Yes, that's really great. Yeah, I mean, even the best mathematicians truly believe that we can't have technological advancements without math being done. Thực sự cái câu đó thực sự rất là chính xác luôn, và theo như chị thấy thì có những cái nhà toán học trước đây thì họ cũng nói rằng là chúng ta sẽ không tài nào có những cái bước tiến khoa học kỹ thuật nếu chúng ta không có môn toán. Great. So hopefully I've convinced you that you should be more interested in math, and if some of those pictures sparked some interest in you, you should look up some higher level math. Hy vọng là qua cái bài nói hôm nay thì chị đã có thể khơi dậy cho các bạn những cái niềm hứng thú đối với môn toán, giúp các bạn hình dung môn toán khác đi. Đồng thời trong cái bài của mình thì chúng ta có những cái chi tiết, những hình ảnh nào mà nó khơi gợi cho các bạn nhiều điều, thì hy vọng các bạn tiếp tục đào sâu và tìm hiểu thêm về những cái bản chất sâu xa hơn của môn toán. Okay, but otherwise I think that I'm done. So thank you all for your time. Bài của chị đến đây là kết thúc rồi. Chị cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi và tham gia từ đầu đến giờ. Hy vọng mọi người sẽ thấy cái bài này hữu ích. And I guess now I'll just take any questions. Bây giờ thì các bạn có câu hỏi, thắc mắc nào thì cứ đặt cho chị Milana. I see that Miss Thu Hà is raising her hand. Yeah. Chị Hà ơi, chị có thể bật mic và hỏi câu hỏi. Vâng, cảm ơn ban tổ chức. Trước tiên thì cho mình xin được gửi lời cảm ơn với cô Milana. Cái bài của cô ngày hôm nay cũng là một cái cách tiếp cận về toán học rất là thú vị
Và nhân tiện đây thì cho phép mình xin 1-2 phút chia sẻ về một cái kỷ niệm về học toán mà thực sự nó là một cái điều mà khiến mình rất là trăn trở. Vốn dĩ cũng là một học sinh yêu thích môn toán, và cho tới bây giờ thì môn toán vẫn là một cái gì đó rất là đẹp. Tuy nhiên trong quá trình học thì nó cũng có một vài cái kỷ niệm khá là đau thương. Khi mình học đến lớp 12 ấy, có cái phần vừa nãy cô giáo có nói về phần giải tích ấy, đó, hay là đạo hàm giải tích. Khi học về cái phần đấy thì mình cố gắng để tìm ra được ý nghĩa của tại sao mình lại phải học những cái nội dung này. Đó, thì mình cũng biết rằng để tính những cái diện tích của những cái hình học phức tạp nó không có cái công thức cơ bản, thì người ta bắt đầu tìm hiểu tới các cái phép tính này. Có lẽ là dần nhỉ mình sẽ có 2 đoạn. Hay mình nói tiếp ạ? Vâng, thế thì khi mà mình làm đến những cái bài toán tích phân ấy, thì thường thì mình cũng không phải là một học sinh học yếu. Thế nhưng mà trong một cái bài kiểm tra thì giáo đã cho mình 2 điểm. Trong khi là các bạn thì điểm rất là cao. Với một lời giải thích rất đơn giản là đáp số của em nó không giống như cái bao em điểm ấy, cái công thức trong cái đáp án ấy. Mình thật sự là rất là sốc ấy. Và bởi vì là trước khi hỏi cô ấy mình cũng đã ngồi và suy nghĩ rất kỹ tìm xem nó sai ở đâu. Bạn bè mình cũng không giải thích được cho mình là nó sai ở đâu. Thì như cô giáo nói, tìm một giáo viên, những cái giáo viên giỏi hoặc là biết khơi gợi cảm hứng là một điều rất là tuyệt vời. Tuy nhiên thì có những điều nó vẫn ẩn chứa ở trong môn toán. Mình cũng lên cô cho em hỏi là em sai ở đâu để em còn sửa và em còn làm những bài thi tiếp theo ấy. Nhưng cô giáo cũng không tìm được lỗi sai và chỉ nói rằng là nó không giống như cái công thức trong đáp án. Thì cho tới thì thực sự là mình bật khóc, bởi vì là mình không phải là người dễ khóc khi bị điểm kém, nhưng mình khóc bởi vì là mình không biết mình sai đâu để sửa. Đấy, thì đấy là một cái mình rất là khó chịu trong lòng ấy, khi mà mình không hiểu sao đến giờ phút này toán học nó lại là một cái gì khó hiểu với mình đến mức đấy, mà trong khi bài toán thì nó không biết lỗi sai đâu. Và sau đấy rất nhiều năm khi mình học đại học, khi mình ôn luyện, mình đã làm hết 3-4 tập về tích phân và giải tích. Mình tự tìm ra được cho mình một câu trả lời. Đó là khi mà các bạn tính cái tích phân không cận ấy, không có cận, thì bạn có rất nhiều cách biến đổi. Và theo mỗi một cách biến đổi khác nhau thì bạn sẽ ra được các đáp án khác nhau. Nhưng chỉ khi nào bạn thay cận vào, tức là tích phân có cận, thì mọi giá trị kết quả nó đều về một con số duy nhất. Đó. Và tự nhiên lúc đấy mình nhớ tới cái câu mọi con đường đều tiến tới thành Rome ấy. Ồ, nó là như vậy đấy. Đó. Đôi khi nó chỉ là như vậy thôi ấy, nhưng mình mất rất nhiều thời gian để tìm ra cái điều đấy. Và còn với các môn học khác cũng tương tự như vậy với mình, thì những cái đau thương đấy nó là một cái bài học và nó làm cho mình thấy toán học là một con đường rất đẹp đẽ nhưng vô cùng nhiều khó khăn đối với cả người học và người dạy. Okay, do you need me to translate for Milana? This will take some time. Mấy bạn đợi một tí ha. So to share about her past memories about learning math at my school. First of all, she really appreciate your speech, your presentation. She used to be a student who's very passionate about math. She thought that math is beautiful, and when she was at the 12th grade, she studied calculus, but most of the time it's just memorize things, and she didn't know why we had to study those things. But then things happen, okay, we have really complicated shapes that ordinary properties can handle, so we have calculus. And but there came a time when there was a test and she got a 2, whereas while her fellow students, they got really high marks. And she asked her teacher why, but the teacher couldn't give any really good explanation. She was really frustrated. She cried.
At that time, she thought that why math had turned from something really beautiful into something really incomprehensible, really difficult. But then fast forward to the university years, she studied calculus. She did a lot of problems with calculus, and she realized that we have like many ways of transformations with the same problem, different perspective, different transformation. But when you like put the numbers in, you get the same result, the same solution. And that's when she realized that math is really beautiful, but at the same time really challenging. So that's why she's really echo with your presentation. Thank you for sharing that. Yeah. Cảm ơn chị Thu Hà đã chia sẻ cái câu chuyện của mình nha. Can I ask her what her major is? Is she doing a math related major or? Không biết là chị Hà hiện tại mình học cái chuyên ngành gì ha? Có liên quan gì tới môn toán hay không? Mình cũng yêu thích toán lắm, nhưng mình không đi dạy toán mà mình dạy công nghệ. Her major is engineering, but she really loves mathematics. Yeah. So I definitely had a lot of students who were engineers in calculus, and I saw that they really liked math, and I always encourage them just to even take a class if they can, to see really what math is. Trong quá trình giảng dạy của chị cũng thấy là có nhiều học sinh thì họ cũng học những ngành liên quan tới công nghệ về kỹ thuật, và chị thì cũng khuyến khích họ tham gia các khóa học về tích phân để có thể nhìn thấy môn toán học ở chiều sâu hơn. Yeah, actually my own road to math, I actually started as a pre-med major, but I always really loved math, so I was still a math major. Sorry, I was just doing pre-med, not a pre-med major. But I was always a math major, and it wasn't until I had a really good mentor who showed me what math was and showed me that, you know, math is a career. And that's when I decided that this is what I want to do. But unless you have those mentors in your life, it's really hard to know. So I would seek out just higher level classes if you're interested in math, and see if you can talk to anyone. If anything, just to, you know, understand it deeper if that's what your passion is. Có một cái điều may mắn của chị là cái ngành học của chị là môn toán, nhưng mà cái điều may mắn của chị đó là chị gặp được một người hướng dẫn, người thầy rất là giỏi, rất là gợi cảm hứng và giúp cho chị nhìn thấy được là cái bề sâu của toán học nó như thế nào, và chị cũng giúp cho chị nhìn thấy được là môn toán thực ra nó cũng cả là một cái điều mà chị có thể theo đuổi, cả một cái sự nghiệp mà chị có thể sống với nó lâu dài. Và nhưng mà thật sự mà nói, để tìm được một người thầy giỏi như vậy thì nó rất là khó. Nên về hiện tại thì chị cũng, nếu mà chị Thu Hà này có hứng thú với những cái ngành đối với toán học mà chị chịu sâu hơn á, thì vẫn có thể tự tìm hiểu và tìm những người có chung sở thích, chung đam mê để mình có thể trò chuyện với họ, hoặc là đơn thuần là để giúp cho bản thân có một cái sự thấu hiểu sâu sắc hơn đối với cái niềm đam mê của mình. And that's why I think in the classroom we can be doing a better job to inspire young mathematicians. Đó cũng là lý do tại sao tôi nghĩ là trong những cái lớp dạy toán thì sẽ hay hơn nhiều nếu chúng ta biết khơi gợi cảm hứng, biết tạo cảm hứng cho học sinh hiểu sâu hơn về môn toán. So thank you again for sharing your experience. Cảm ơn chị Hà rất nhiều nhé. Cảm ơn cô giáo, cảm ơn ban tổ chức. Yeah. Thank you, Milan. Các bạn còn câu hỏi thì mình cứ bật mic và hỏi luôn đây, để mình tiết kiệm thời gian ở đánh máy này. Okay, I will wait for one more minute. If no one is asking question, I think we can wrap up the talk today.
Các bạn có 1 phút để suy nghĩ câu hỏi ha. Các bạn có thể hỏi những cái việc liên quan đến học nghiên cứu môn toán. Có thể hỏi Milana, mình cứ bật mic và hỏi luôn ha. Trong lúc đợi các bạn hỏi cho mình xin hỏi một câu nữa là bây giờ cái tập số mà lớn nhất các nhà toán học đang nghiên cứu là tập số gì ạ? Ngoài cái tập số phức ạ. Okay, so Miss Hu had a question. What is the biggest set of number that mathematicians are studying right now beyond the complex? Let's see. I mean, that's a really good question. There's a lot of big objects that we study in math. And I think one of the most common objects is just matrices. And they can be very, very large. And these matrices model like functions from like the complex numbers or anything else. But in general, we do try to answer a lot of questions about infinite sets. So I want to clarify her question a bit. Like, we have different sets of number. We have natural, integer. We have rational, irrational. We have real and complex. So do you have any bigger set that also include the complex? Oh, I see. No, I mean, typically, no. Okay, thank you, Milana. I didn't. Milana, okay. Milana bảo là không, hiện tại thì cái tập số lớn nhất của mọi người nghiên cứu thì vẫn là tập số phức thôi. Nhưng mà vẫn có những cái đối tượng lớn hơn mà các nhà toán học họ đang trăn trở. Ví dụ các nhà khoa học thì thường họ sẽ nghiên cứu về các ma trận, những cái hình mẫu ma trận, những cái hàm liên quan tới ma trận đó. Và một trong những chủ đề mà các nhà toán học cũng rất là hứng thú đó là nghiên cứu về vô cực, những cái vấn đề liên quan tới vô cực. Yeah, there's ways to think of extensions of C, but C is usually what you stop at. Cũng có một số người thì họ cũng cố gắng mở rộng cái tập số, cũng thử nghĩ xa hơn, nhưng mà hiện tại thì cái tập số xa nhất mà mọi người hình dung đến thì vẫn là tập C thôi, tập số phức thôi. Trong một số nghiên cứu ấy, mình thấy mọi người có nhắc tới cái số M. Không biết là các bạn đã nghe bao giờ chưa? Số M. Mình không hiểu rõ về công dụng của nó lắm, nhưng đại ý là như thế này. Ví dụ ai đó hỏi rằng bạn có lạnh không? Thì bạn sẽ nói rằng là không, tôi thấy mát. Có người lại nói tôi thấy cũng hơi lạnh, có người thấy nói tôi lạnh. Vậy thì cái khoảng lạnh của mình ấy nó sẽ khác nhau. Ví dụ như là từ 5 đến 16 độ của mình là lạnh. Đó. Nhưng từ 5 tới 16 độ của Milana thì lại thấy là mát chẳng hạn. Thì cái số đấy nó sẽ không phải là một giá trị nữa, mà nó là một cái khoảng rộng hơn thế. Thì người ta có nhắc tới cái số M đấy. Không biết là nó dùng để làm gì. Cảm ơn chị. So she asked about a new kind of number, new set of number, which is M. Have you heard about that? No, it's actually the fuzzy set. She's talking about fuzzy set. Tập M. Chữ M là fuzzy.
Oh, okay. Yeah, sorry. Mờ trong mờ ảo đó hả chị? Okay, so I'm sorry. It's not an set. It's fuzzy set. It's like fuzzy. when you ask fuzzy. Yeah, it's like when you ask someone whether they are is cold or not. It's like the weather is slightly cold, it's chilling, or like it's not a fixed number, it's fixed value, but it's like a gradient. So the fuzzy set is like a gradient, not a fixed value. Have you heard about that kind of set? No, but I mean, that's definitely a math concept. I haven't heard it in, yeah. I guess not really. That I don't deal with those, at least. Yeah, I think this one I can say a little bit because I think I told you about that, about transferring what we know about language into math. You remember the quite cold and very cold, that kind of thing? That's a fuzzy set. Yeah, I can tell her about that. I don't know a lot, but at least like I had an introductory lesson. Is that something related to Boolean mathematics? I don't think so. Like for example, if you say old, so if someone is old, you will not think about 6 years old. So definitely not 6 years old. Like how about like you move up the numbers, 20, maybe in some cases you want to say 20 is old, but definitely 60 or 70. Yeah, that's the fuzzy set. So I can tell a little bit about that. Thì chị Hà, thật ra là em không phải là trong ngành toán, em không phải dân toán, em không phải dân tech, không phải dân STEM gì hết. Em học bên ngôn ngữ học, nhưng mà trong computational linguistics, ngôn ngữ học điện toán, thì người ta có cái nhu cầu là chuyển ngôn ngữ thành một ngôn ngữ tự nhiên của con người thành một cái loại ngôn ngữ mà máy tính có thể hiểu được. Và đó là lúc mà toán bắt đầu ra tay, và một số người thì sử dụng fuzzy set là tập mờ để mô tả lại cái sự mập mờ về nghĩa đó. Tức là mỗi người có một cái nhận định khác nhau, ví dụ như là già là như thế nào, trẻ là như thế nào, hơi già hơi trẻ là như thế nào. Thì thường đó là những người mà thiết kế ví dụ như là cái độ chỉnh nhiệt độ đi, thì mình muốn nó hơi ấm hơn hay là hơi lạnh hơn như thế nào đó, thì người ta có thể, các nhà nghiên cứu mà để tạo cái sản phẩm đó có thể là dùng crowdsourcing, và rất nhiều người như là làm rất nhiều người làm bản khảo sát để đánh giá xem đối với bạn thì mức độ nào đó là hơi lạnh, mức độ nào là rất lạnh, và họ sẽ tập hợp lại những cái kết quả đó để tạo ra một cái tập mờ. Em chỉ biết sơ sơ như vậy thôi, tại vì trong lớp em cũng có học một cái bài như thế. Và trong xử lý ngôn ngữ tự nhiên thì người ta cũng sử dụng các cái khái niệm ví dụ như là vector để mô tả, để thể hiện một cái từ có một cái nghĩa nhất định. Thì đó là một vài chia sẻ là em biết, em chia sẻ, chứ em cũng không phải là trong ngành toán. Cảm ơn Milana. Còn về Mình sẽ còn cùng về tìm hiểu. Milana thì Milana có bảo là Milana cũng chưa biết nhiều về lĩnh vực này, tại cũng một phần là Milana chuyên về tô môn học nhiều hơn. Vâng. Chúng ta cùng tìm hiểu sau vậy. Yeah, I think we can wrap up here. So I will update the LMS learning management system so that it shows your email there. And if the students would like to reach out to you, they can. Yes. Yeah. But before we wrap up, can we have a photo together?
Oh, sure. Okay. Các bạn ơi, các bạn bật cam lên để mình cùng chụp hình với lại Milana nha. Can you stop sharing so that we can take a photo? Yeah. Các bạn ơi, các bạn bật cam lên nha. Okay, we'll wait a minute for everyone to turn on their camera. Có ai giúp em chụp hình không ạ? One second để chị snipping, tại vì cái máy của chị chụp hình là chị cái double screen, cho nên là nếu như mà chụp hình này là qua cái screen bên kia thì chị đợi chút nha. Just a second. Ok. Các bạn ơi, các bạn mở cam lên nha. Rồi 1, 2, 3. One more. Yeah, one second. Okay, 1, 2, 3. Thank you very much. Rồi, Cảm ok. ơn các bạn rất nhiều.